Xin chào các bạn. Có một vị khán thính giả yêu cầu mình làm heo quay với cái nồi chiên không dầu đơn giản nhất và dễ dàng nhất mà da giòn lâu. Hôm nay mình sẽ trình bày với quý vị cách quay nhanh, không cần bỏ tủ lạnh qua đêm, không cần hơ da khô, không cần luộc thịt, không cần gói giấy bạc hoặc thoa baking soda, không xài cả một cái đống muối như vậy. Tất cả chỉ thực hiện trong một cái nồi air fryer, tức là cái nồi chiên không dầu, nhưng mà thịt ra rất là đẹp và ngon. Bạn nhìn lên màn hình, bạn thấy ở phía trong nước còn chảy, tức là nó không có bị khô nước, và ở ngoài thì cái da nó nổi bong bóng rất là đều, mịn màng. Bây giờ mình vô công thức với lại 3 pound thịt, tức là 1 kg 35 thịt ba rọi. Mình sẽ rửa nó với 2 muỗng canh giấm và 1 muỗng cà phê muối. Thịt này là thịt đông lạnh cho nên nó còn cứng. Mình để từ từ, mình thoa da giấm từ từ rồi mình cạo da nó ra. Da cạo sạch để mà nó cũng thẳng da ra một phần, với lại có những cái chất dơ gì thì mình cũng cạo ra hết. Mình cạo này cũng khoảng cỡ 5 phút. Thì sau khi cạo xong mình sẽ cho rửa lại nước lạnh. Khi rửa lại nước lạnh như vậy, bạn cũng không cần dùng giấy lau khô làm gì, tại vì lát nữa thì mình cũng cần cái nước đó để mình thoa cái đồ ướp bên mặt thịt cho nó dễ. Còn bên da thì mình sẽ xử sau. Miếng thịt này thì bạn nhìn trên màn hình, bạn thấy nó không có được cân đối, một bên thì quá dày, một bên thì mỏng. Như vậy với lại so với lại mình nướng cái air fryer này nó không có đủ, và mình cắt làm đôi tùy theo cái kích thước cái miếng thịt của bạn mua, và cái air fry bạn sắp xếp sao cho nó vừa khít thôi. Một miếng dày, một miếng mỏng. Miếng dày thì nó cũng còn khuyết một bên, mình cắt cái bên cao, mình trải qua bên dày, rồi bên cái bề mặt thịt đó mình khứa 3 đường song song với nhau, mỗi đường cách nhau từ 2,5 cm tới 3 cm, bằng khứa vừa tới cái phần thịt thôi, đừng có cho qua phần mỡ. Miếng này mỏng mình cũng khứa cạn, chứ không phải miếng nào cũng khứa giống nhau. Cái chiều ngang của mình khứa đó, bạn cũng tiên liệu là mình sẽ, sau khi mà chín thì mình cũng cắt đứt nó ra để mình cắt thành miếng thịt lên đĩa. Bây giờ mình vô phần ướp thịt. Mình ướp thì mỗi thứ chỉ có 5 thứ thôi. Gừng thì tùy ý, bạn muốn thêm, thực ra chỉ cần 4 thứ. Thì mỗi thứ thì mình nửa muỗng cà phê muối, nửa muỗng cà phê ngũ vị hương, có thể ngũ vị hương bạn làm 1/4 cũng được, rồi nửa muỗng tiêu, nửa muỗng tỏi. Gừng thì chỉ có thì làm thêm. Mình lấy lộn cái bình, lấy lại cái bình này. Rồi mình chỉ trộn đều rồi mình thoa lên thôi. Bạn thoa vô những cái khe mình khứa đó, rồi thoa trên bề mặt của nó, rồi thoa chung quanh, chỉ chừa lại phần da thôi. Nếu bạn thích thì bạn có thể để thêm rượu vô. Còn nếu mà không có xài ngũ vị hương, chỉ xài rượu thì bạn xài rượu mai quế lộ. Cái này thì mình làm như vậy là đủ cái mùi vị rồi. Bạn thấy thì mình ướp muối thường trung bình thì thức ăn là chỉ cỡ 2% á, nhưng mà cái này mình ướp ít muối là bởi vì cái lát nữa mình xài muối, cái bên kia nó cũng dính qua nữa bên da. Bây giờ vô phần xử cái da nó, thì để cho da được khô thì mình dùng nửa muỗng canh giấm, nửa muỗng cà phê muối, mình lật cái bề mặt da lên, rồi nó ướt vậy thì mình lấy dao mình cạo nó cho nó nước nó chảy để bớt. Xong rồi mình dùng giấy mình
lau cho khô. Chậm chậm như vậy cho nó khô hết rồi cái mình mới bôi cái giấm với đường giấm với muối lên. Bạn bôi giấm với muối thì có hai cách. Bạn có thể xịt giấm lên mình thoa trước, xong rồi thì mình rắc muối lên. Còn không thì như mình làm là hiện trên màn hình đó thì mình chỉ trộn hai thứ rồi mình quét chung với nhau cũng được. Sau khi quét thì mình để nó khoảng 15 phút rồi nó rút nước ra. Giấm thì làm mềm da, còn muối thì nó sẽ rút nước từ cái da ra. Thì mình sau 15 phút mình sẽ lau khô và mình đó, mình lau khô rồi thì mình đem mình lau lại lần nữa, mình đem mình nướng. Mà nướng này vì mình không có đâm lỗ cho nên bạn nhìn cái da của nó không có nổi bong bóng lên, nó chỉ nổi như vậy thôi. Da vẫn giòn, vẫn ra, mình cắn giống như là nó vỡ ra liền, nhưng mà nó không có nổi bong bóng. Thế là mình phải đem ra mình cái miếng thứ nhì mình châm lỗ, bạn châm cho đều hết cái mặt rồi đó. Thì đừng có châm sâu, đừng có châm xúc tới cái phần mỡ, chỉ cái phần da mỏng thì mình châm nhẹ nhẹ cho da. Rồi mình bạn dồn lên, bạn để mình kê như vậy. Mục đích mình kê như vậy là để cho, tại vì cái miếng đầu mình thấy nó thủng ở giữa, mấy cái miếng nó cong lên, thì bây giờ mình kê để cho nó mỡ rồi nó chảy xuôi xuống. Đừng có lo là ở giữa nó sẽ tiếp xúc, nó sẽ bị cháy. Không, nó không cháy, lát bạn nhìn kết quả bạn biết. Rồi sau khi thoa xong mình cũng để cỡ 5-10 phút, hay là bạn cũng thoa liền, để nướng gấp thì cũng được, lau khô liền bỏ vô nướng. Còn không thì cũng để vài phút cho nó rút bớt cái chất nước ở trong ra. Ở phần dưới lò có cái khay thì mình đổ vô cỡ 1/4 cốc nước, cỡ cỡ một ít thôi, để cho đủ bốc hơi trong cái thời gian mà mình làm sấy khô thịt á, sấy khô cái da. Thì mình nướng có 2 bước. Bước thứ nhất là 200 độ ép, mình nướng mình để cỡ 40 phút cho da nó khô như vậy đó. Thì bạn thấy không, cái phần ở giữa mình cung lên nó cũng đâu có khác nhau gì đâu. Rồi sau đó mình kéo ra, mình thoa giấm với muối. Thoa giấm với muối hồi nãy còn dư chỉ quét sơ vậy thôi. Bạn có thể lau thoa xong bạn có thể lau nó cũng được, còn không để nướng luôn. Bây giờ qua mức thứ hai thì mình sẽ nướng nó là ở 400 độ ép. Bạn nướng cái function nào cũng được. Thì 400 độ ép mình sẽ nướng 30 phút, là bởi vì cái miếng thịt này nó quá dày, mình nướng 30 phút. Cái miếng thịt mỏng thì mình nghĩ cỡ 20 phút là được rồi. Rồi bây giờ xong, coi như là đây là mà mới nướng được 10 phút là bạn thấy da để nổi bong bóng lên. Nổi bong bóng này bạn thấy bong bóng nó không to đến nổi mà như mình nướng muối, mình thoa một lớp muối dày thì nó có nhiều khi nó bung cả một lớp da lên luôn. Còn cái này nó bung đều nhỏ nhỏ mịn mịn. Ở dưới bạn thấy ở dưới cái tray ở dưới nó nhỏ mỡ xuống, rồi phần nước ở dưới nữa đó. Bây giờ nướng xong 30 phút thì bạn thấy cái da của nó như vậy đó, nó bong bóng, nó mịn mà đều hết luôn, giòn rụm luôn. Và mình nướng kiểu này là cũng là ít mình xài cái thành phần đồ ướp rồi rửa đồ cũng gọn nữa, không có văng cái trong cái môi trường nhỏ, cái phạm vi nhỏ như vậy thì lát mình sẽ chiếu cho bạn thêm xem làm xong lau, chỉ rửa mấy cái 2 cái tre đó, 3 cái tre đó, rồi với lại mình lau ở trong là sạch trơn khỏe. Chứ mình nướng lò lớn hoặc là rải muối là nó văng tùm lum hết. Còn này rất gọn gàng, sạch sẽ mà đơn giản. Bây giờ mình cắt theo cái đường, bạn thấy không, cái đường mình xẻ bao nhiêu thì bây giờ mình cắt ngay cái đường đó. Mình cắt xong rồi mình cắt mỏng lại. Nhưng mà bây giờ mình nhắc lại, trong khi mình cắt thịt mình nhắc lại là mình sẽ
quét muối với giấm 3 lần. Lần đầu tiên là sau khi mình lau da khô, rồi mình quét rồi mình để 15 phút, rồi mình quét mình châm lỗ, rồi mình quét lại, mình đem vô nướng, mình lau khô mình đem vô nướng xong nướng da khô á, da khô xong thì mình quét lại lần nữa, rồi vậy thôi. Mình thấy miếng thịt tại vì miếng thịt nó dày á, thành ra mình nướng nó cái hồi nướng ở 400 độ áp á, tức là khoảng 200 độ C, nó chín ở trong luôn á. Còn bạn á, nếu mà miếng thịt mỏng như miếng đầu tiên của mình á, thì mình nướng cỡ 20 phút là nó chín rồi. Vừa chín mà cái da mình cũng vừa là nổi đều hết, nổi đều vàng. Miếng đầu tiên là mình nghĩ mình giảm luôn cái phần mà xăm lỗ, nhưng mà nó ra kết quả như mình đưa cho các bạn thấy đó, nó vẫn giòn. Đây là cái miếng đó nó vẫn giòn, nhưng mà nó không có được đẹp. Là nếu mà nó giống như da heo mình, heo thui ở Việt Nam á, heo quay ở Việt Nam á, cái da láng vậy chứ không có nổi bong bóng, nhưng mà rất là mà xốp ra, rất là giòn. Đó, tùy các bạn, ví dụ bạn muốn kiểu đẹp á, thì chịu khó xăm da, và nếu không xăm á, thì bạn phải trụng trước cái da nó mềm. Còn nếu người ta không xăm thì phải bỏ nhiều muối, không xăm thì phải là có nhiều cái cách mà để làm cho nó nổi bong bóng á. Còn mình chọn cách đơn giản nhất là thoa giấm xong rồi châm lỗ thôi. Đó, cái da vẫn giòn, bạn thấy không? Đụng cái là nó bể ra luôn á. Miếng này là cái miếng mỏng. Như vậy làm cách nào cũng được, là tùy theo các bạn chọn lựa, mà cách đơn giản nhất của mình. Rồi bạn thấy là mình chỉ sơ qua, sau khi mà mình nướng xong mình lại đem mấy cái vỉ mình đi rửa đây, rồi xong mình lau lại ở phía trong á. Đó, nó không có dơ nhiều, trong cái nhỏ nhỏ mình chùi cũng lại, chứ mình mệt nhất là đem muối rồi bôi tùm lum á. Đó. Như vậy mình chia sẻ cái cách làm đơn giản nhất và dễ dàng nhất, còn trong thời gian ngắn nhất. Chỉ là trong vòng 2 tiếng đồng hồ là các bạn sẽ có một miếng thịt quay như vậy. Bạn thấy bong bóng này, đây là cái miếng từ trước đến nay mình làm thành công nhất đối với mình, bởi vì mình thích là bong bóng như vậy thôi, vừa vừa nhỏ nhỏ để dễ cắt miếng nào mình cũng ra miếng nấy á. Rồi mình chia sẻ với các bạn tới đây là xong. Chào tạm biệt các bạn, hẹn các bạn trong những video kế tiếp, và cảm ơn các bạn đã theo dõi. Bye bye.